Hello everyone. My name is Teacher Steven. And I'm Miss Tâm. Xin chào tất cả các ba mẹ, xin chào tất cả các con. Hôm nay thì thầy Steven và cô Thanh Tâm đã quay trở lại. Và hôm nay chúng ta sẽ không đọc truyện mà chúng ta sẽ học một bài học về phát âm các con nhé. Which sound we are going to learn today? So, Miss Tâm, today we are going to learn all about the g sound. Yeah, sounds interesting, right? Hôm nay chúng ta sẽ học về một âm rất là quen thuộc trong tiếng Anh, đấy chính là âm g các con nhé. Âm này chính là bài học số 26 trong phần học Monkey Phonics của chúng ta. Các con hãy vào phần học này, sau đấy vào phần Monkey Phonics và chọn bài học số 26 để chúng ta học âm này các con nhé. Bây giờ thì các con đã sẵn sàng để chúng ta bắt đầu chưa nào? Are you ready? Ready, let's go! Now, this is how you make the g sound. Please watch my mouth and listen carefully. G, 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 g. The g sound can be found in many different words. Today we have 4 examples. Gorilla, g, g, gorilla. Grapes, g, g, grapes. Goose, g, g, goose. Gift, g, g, gift. Good job. Vậy là các con đã có thể phát âm chuẩn âm g trong tiếng Anh chưa nào? Bây giờ thì chúng ta sẽ có bài tập về nhà các con nhé. What is our homework for today? So today our homework is I would like you to record a video and say 4 words that have the g sound. Also, I would like you to think of 3 more words that have the g sound. Do you think you can? Ok, bài tập về nhà hôm nay của chúng ta sẽ là các con hãy quay video mình đọc 4 từ chữ âm g mà thầy vừa dạy ban nãy các con nhé. Ngoài ra thì các con có thể tìm thêm 3 từ nữa trong tiếng Anh mà có chữ âm g này, được chưa nào? Các con đã nhớ bài tập về nhà chưa? Đừng quên là chúng ta sẽ phải đăng lên nhóm Zalo group để thầy cô có thể xem được nhé. Sau khi kết thúc bài học này thì cô nghĩ là các con hãy vào ngay bài học số 26 trong phần học Monkey Phonics để chúng ta luyện tập luôn âm này cùng với các hoạt động thú vị các con nhé. Bây giờ thì đã đến lúc chúng ta chào tạm biệt nhau rồi, đúng không nào? Now it's time to say goodbye. Okay, bye bye students. See you next time.